là hình ảnh thân thuộc của người phụ nữ Việt Nam, tuy mộc mạc mong manh, lam lũ nhưng không kém phần duyên dáng. Không chỉ là vật che mưa, che nắng, chiếc nón lá còn chứa đựng kho tàng lịch sử của nền văn minh lúa nước người Việt. Mặc dù chiếc nón là không còn là vật dụng hàng ngày của người phụ nữ ở các thành phố lớn, nhưng nó vẫn rất phổ biến ở làng quê Việt Nam. Hình ảnh người con gái trong tà áo dài, đội chiếc nón là nét đặc trưng của người con gái Việt Nam. The conical hat is a familiar image of Vietnamese women, although rustic, fragile, blue, but equally charming. Not only is it a shelter from the rain and sun, the conical hat also contains the historical treasure of the Vietnamese wet rice civilization. Although the hat is no longer a daily item of women in big cities, it is still very popular in Vietnamese villages. The image of a girl in a long dress, wearing a conical hat is typical of Vietnamese girls. Người Tây thường mặc quần áo vải bông nhuộm tràm nên trang phục của họ có màu chủ đạo là màu tràm. Phụ nữ Tây thường chiếc khăn bỏ qua, mặc đo năm thân, có thắt lưng, đeo vòng cổ tay. Chân bằng bạc, nam giới người Tây có quần chân què, núm rộng, cạp là tỏa, đo ngắn cũng may 5 thôn, cổ đứng. Vào những ngày hội hè, người ta mặc bơ ô cành trắng ở trong, có lẽ vì vậy mà người Tây còn được gọi là người áo trắng. Tay people often wear indigo cotton clothes, so their clothes have indigo as the main color. Tay women often wear scarves over them, wear a 5-piece body with a belt, wear a silver necklace. Hands and feet. The Tay men have lame leg pants, the right width, the waist is zigzag. The short measure is also 5 hamlets, the neck is standing. On the festival days, people wear the white oo inside. Maybe that's why the Tay people are also called white shirt people. Tín ngưỡng thờ cúng hùng vương là một loại hình tín ngưỡng dân gian được lưu truyền lâu đời ở Việt Nam, mà trọng tâm là tình phú thọ. Đây không phải là một tôn giáo mà chính là biểu trưng của lòng thành kính, sự biết ơn, tri ân công đức các vua hùng, những người có công dựng nước văn lang. Loại hình tín ngưỡng này có vị trí rất quan trọng trong đời sống tâm linh và tình cảm của các thế hệ người dân Việt Nam. Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại vào. The worship of hung kings is a type of folk belief that has been handed down for a long time in Vietnam, with the focus on Phu Tho province. This is not a religion but is a symbol of respect, gratitude for the merits of the hung kings, those who have contributed to the construction of Van Lang country. This type of belief has a very important position in the spiritual and emotional life of generations of Vietnamese people and was recognized by UNESCO as the representative intangible cultural heritage of humanity in 2012. Keeping the ancestral king, March 10th. Dân tộc Mã trang phục truyền thống của đồng bào châu MZ khá phong phú và đa dạng về chủng loại và mẫu mã, nhưng phổ biến nhất là áo, khổ và các loại bội đuôi. Áo dệt theo kiểu xé nách, cổ chui đầu mà đồng bào gọi là ô grâu, được dệt chủ yếu bằng sợi chỉ màu trắng pha lẫn các sợi chỉ màu đỏ, đen được bà con lấy từ một loại cây rừng nhuộm nên. Trên giò được trang trí hoa văn tượng hình theo mô típ hình học nhằm khắc họa cuộc sống sinh hoạt sống động của con người với thiên nhiên. The traditional costumes of the Chao MG people are rich and diverse in types and designs, but the most popular are virtual, wide and all kinds of guava thighs. The shirt is woven in the style of tearing the armpits, the neck pulls that people call ku crow, which is woven mainly with white thread mixed with red and black threads that people take from a forest tree dyed. The top is decorated with figurative patterns in geometric motifs to depict the lives of peoples
1225. Nghệ thuật trò rối nước có những đặc điểm khác với múa rối thông thường. Dùng mặt nước làm sân khấu, phía sau có phòng tre, những con rối được làm bằng gỗ biểu diễn nhờ sự điều khiển của những người phía sau phông thông qua hệ thống sào dây. Theo thời gian, nghệ thuật múa rối nước được chuyển từ đời này sang đời khác, dần dần trở thành một thú chơi tao nhã của người dân Việt Nam trong các dịp lễ hội. Water puppetry was born with the wet rice civilization, but was formed and developed in the Lý dynasty, 1010 to 1225. The art of water puppetry. There are different characteristics from ordinary puppetry. Using the water surface as a stage, with a canopy behind. The puppets, made of wood, perform under the control of people behind the background. Through a system of poles, strings. Over time, the art of water puppetry has been passed down from generation to generation, gradually becoming an elegant hobby of Vietnamese people during festivals. Chèo là một loại hình nghệ thuật sân khấu dân gian Việt Nam. Chèo phát triển mạnh ở đồng bằng Bắc Bộ. Chèo mang tính quần chúng và được coi là một loại hình sân khấu của hội hè với đặc điểm sử dụng ngôn ngữ đa thanh, đa nghi kết hợp với cách nói ví von giàu tính tự sự, trữ tình. Nội dung của các vở chèo được lấy ra từ những câu chuyện cổ tích, truyện nôm và được nâng lên một mức cao bằng nghệ thuật sân khấu mang giá trị hiện thực và tư tưởng sâu sắc. Cheo is a type of Vietnamese folk theater art. Cheo thrives in the northern delta. Cheo is popular with the masses and is considered a type of stage of the festival. With the characteristics of using multi-vocal and multi-semantic language combined with narrative and lyrical way of saying waltz. The content of Cheo plays is taken from fairy tales and nom stories and is raised to a high level by theatrical art with realistic and profound ideological values. Ấu cải lương là loại hình kịch hát được công chúng cả nước yêu thích, đặc biệt là ở miền Tây Nam Bộ và TP, Hồ Chí Minh. Âm nhạc cải lương chịu ảnh hưởng của hai nền nhạc lớn là nền ca hát dân gian và nền nhạc khi dân gian. Hai nền nhạc này tạo cho cải lương một phong cách đặc biệt, do đó trong âm nhạc cải lương, yếu tố ca hát và yếu tố nhạc khí cùng thúc đẩy nhau phát triển và tạo ra một hình thức đối lập trong nhiều bề, mở đường cho sự nảy nở của tính chất sân khấu ước lệ. Kai Luang Theater is a type of theater that is loved by Hong Kong all over the country, especially in the southwest region and Ho Chi Minh City. Ho Chi Minh. Kai Luang music is influenced by two major musical backgrounds, folk singing and folk music. These two musical backgrounds give Kai Luang a special style, so in Kai Luang music, the singing and instrumental elements promote each other to develop and create an opposing form in many parts, open and close. The way for the proliferation of conventional theatrical properties. Sầm là một loại hình dân ca của miền Bắc Việt Nam, phổ biến ở đồng bằng và trung du Bắc Bộ. Sầm còn được dùng để gọi những người hát sầm thường là người khiếm thị đi hát dòng kiếm sống. Do đó, hát sầm còn có thể coi là một nghề. Sầm đa số được biểu diễn ở chợ, đường phố. Đến tháng 2 năm 2013, nghệ nhân Hà Thị Cầu tỉnh Ninh Bình đã nỗ lực để trình UNESCO công nhận hát sầm là di sản văn hóa thế giới cần được bảo vệ khẩn cấp. Zam is a type of folk song of the north of Vietnam, popular in the northern delta and midlands. Zam is also used to refer to Zam singers, often blind people who go busking to earn a living. Therefore, singing tattoo can also be considered a profession. Zam is mostly performed in markets and streets. In February 2013, artisan Ha Thi Cao, Ninh Bình province made an effort to submit to UNESCO to recognize Zam singing as a World Cultural Heritage in need of urgent protection.
is a ritual of communicating with the gods through mediums and mediums. It is believed that gods can enter souls into the bodies of mediums and mediums to spread the word, eliminate evil spirits, cure diseases, bless and friends. Haodong in the north is classic, majestic, and disciplined. Haodong in the south, especially Saigon, is more open, fun, and rustic. Hát văn còn gọi là chầu văn hay hát bóng là một loại hình nghệ thuật ca hát cổ truyền của Việt Nam. Hát văn có xuất xứ ở vùng đồng bằng Bắc Bộ. Đây là hình thức lễ nhạc gắn liền với nghi thức hầu đồng của tín ngưỡng tứ phủ, đạo mẫu và tín ngưỡng thờ Đức Thánh Trần, Đức Thánh Vương Trần Hưng Đạo, một tín ngưỡng dân gian Việt Nam. Bằng cách sử dụng âm nhạc mang tính tâm linh với các lời văn trau chuốt nghiêm trang, chầu văn được coi là hình thức ca hát mang ý nghĩa chầu thành. Singing van, also known as chow van or ball singing, is a traditional Vietnamese singing art form. Singing literature originated in the northern delta. This is a form of music ceremony associated with the ritual of humiliation of the four palaces, Dao Mother, and the worship of Saint Tran, Holy Vong Tran Hung Dao, a Vietnamese folk belief. By using spiritual music with elaborate and solemn lyrics, adoration is considered a form of singing with the meaning of adoration. Dân ca quan họ là làn điệu dân ca được hình thành và phát triển ở vùng văn hóa Kinh Bắc xưa. Hiện có 67 làng quan họ được đưa vào danh sách bảo tồn và phát triển di sản văn hóa. Tỉnh Bắc Giang có 23 làng quan họ, tỉnh Bắc Ninh có 44 làng quan họ. Năm 2009, dân ca quan họ đã được tổ chức UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể. Quan họ là thể loại dân có phong phú nhất về mặt giai điệu trong kho tàng dân ca Việt Nam. Mỗi một bài quan họ đều có giai điệu riêng. Quan Ho folk song is a folk song formed and developed in the ancient Kin Bac cultural region. Currently, there are 67 Quan Ho villages included in the list of Cultural Heritage Conservation and Development. Bac Giang Province has 23 Quan Ho villages. Bac Ninh Province has 44 Quan Ho villages. In 2009, Quan Ho folk song was recognized by UNESCO as an intangible cultural heritage. Quan Ho is the most melodic folk genre in the treasure trove of Vietnamese folk songs. Each song has its own melody. Ca trù còn gọi là hát cô đầu, hát ở đào là loại hình diễn xướng bằng âm giai nhạc thính phòng rất thịnh hành tại khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ Việt Nam. Ca trù bắt đầu có từ thời nhà Lê Thế kỷ 15, được trình diễn trong cung đình và được giới quý tộc và trí thức yêu thích. Ca trù là một sự phối hợp nhuần nhuyễn và đỉnh cao giữa thi ca và âm nhạc. Ngôn ngữ âm nhạc tế nhị tinh vi. Ngày 2 tháng 10 năm 2009, ca trù được công nhận là di sản phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp. Ca trù, also known as County Do singing. Singing in Dao is a type of song performance with chamber music that is very popular in the north and north-central regions of Vietnam. Ca trù started from the Le Dynasty, 15th century, and was performed in the royal court and was loved by the nobility and intellectuals. Ca trù is a smooth and climactic combination of poetry and music. Delicate and sophisticated musical language. On October 2nd, 2009, Ca trù was recognized as an intangible heritage in need of urgent protection. Hát vi, hát giao duyên nam nữ được phổ biến ở vùng Nghệ An, Hà Tĩnh, hát theo lối tường thuật ngẫu hứng một câu chuyện nào đó trong quá trình lao động và nông nhàn. Trong lối sống thường nhật lâu dần được dân gian hóa, lời ca của dân ca ví gợi những giá trị sâu sắc và truyền thống như sự tôn trọng với các bậc cha mẹ, lòng trung thủy, tận tụy vì người khác cũng như ngợi ca đức tính thật thà và
và cách cư xử tử tế giữa con người với con người. Singing the wallet, singing the love between men and women are popular in the P.10 area. Singing according to the improvised narrative style of a certain story in the process of labor and leisure, in the daily life, has gradually been popularized by folk for a long time. Chemical. The folk song's lyrics evoke deep and traditional values such as respect for parents, loyalty and devotion to others, as well as praising the virtues of honesty and kind behavior among children. Person to person. Hát bội hay còn gọi là tuồng là một trong bộ ba loại hình sân khấu truyền thống tiêu biểu của Việt Nam. Nếu nói đến sân khấu truyền thống Bắc Bộ là người ta nghĩ ngay đến nghệ thuật sân khấu chèo, Nam Bộ là sân khấu cải lương và Trung Bộ là sân khấu hát bội. Hát bội là một loại hình sân khấu mang tính tượng trưng về cảnh trí sân khấu, điệu bộ ca diễn và vẽ mặt y trang. Hat bội, also known as tuong, is one of the triads of typical Vietnamese traditional theater forms. When talking about traditional